Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món pate gan. Thì Diễm thấy pate gan miền Bắc và miền Nam ăn cũng khác nhau. Trong video này Diễm chia sẻ công thức mình có thể ăn theo hai cách luôn. Và quan trọng là cách mình xử lý những cái nguyên liệu để cho khi mà pate mình làm xong nó thiệt là thơm, rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món pate gan với Diễm nha. Ở đây Diễm có 300g gan heo. Thì gan heo mua về mình rửa cho thật là sạch. Sau đó mình cắt ra thành từng cái lát mỏng có chiều dày từ 1 cho tới 2 cm. Đó là như vậy. Rồi bây giờ mình mang gan mình đi ngâm với sữa. Nếu mà mình không thích ngâm sữa mình cũng có thể ngâm với rượu. Diễm cho vào 200ml sữa tươi không đường ha. Hoặc là mình cho nó ngập gan là được. Mình ngâm trong vòng 1 tiếng. Bây giờ mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Để khử được mùi của gan thì ở đây Diễm có 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Tiếp theo là 1 muỗng canh rượu trắng ha. Mình sẽ khuấy cái hỗn hợp này lên cho thật là đều và mình để ở đây cho nó nghỉ khoảng cỡ 1 tiếng thì mình dùng được. Lúc mà mình làm xong thì cái pate mình cũng không có nghe mùi ngũ vị hương đâu nha. Cái này chỉ để khử mùi gan cho nó thơm. Pate gan để ngon thì cần một cái độ béo thì Diễm dùng thịt ba rọi, tại vì nó có một cái lớp thịt và một cái lớp mỡ, thêm cái phần da bên trên thì mình mua về mình rửa sạch sau đó mình cắt ra thành từng miếng nhỏ để mình lấy cái da ra cho dễ đó. Cái da nó cũng giúp tạo cho pate mình có một cái độ sánh rất là ngon. Cái phần thịt còn lại thì mình sẽ cắt nhỏ để mình cho vào máy xay được dễ dàng hơn. Đây là phần da heo Diễm đã tách ra riêng, và cái thịt này thì mình chưa xay, mình cất vào trong tủ lạnh. Bây giờ mình mang cái da heo này mình đi luộc cho nó mềm thì Diễm cho vào 300ml nước. Một cái củ hành tím to thì Diễm cân được 30g. 10g gừng mình gọt vỏ ha. Khi mà nước sôi thì mình cho da heo vào mình luộc. Mình luộc da heo này ở cái lửa trung bình từ 20 cho tới 30 phút tùy cái da mình nó dày hay mỏng mình nên đậy nắp lại thì mình luộc nó sẽ nhanh hơn. Sau khoảng 20 phút mình nên kiểm tra, nếu mình nhấn vào mình thấy da heo nó thiệt là mềm thì mình vớt ra. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nước sốt. Thì Diễm có ở đây là 50g bơ, mình dùng bơ lạc hay bơ mặn đều được. Tiếp theo là 30g tỏi băm, 100g hành tím băm. Mình sử dụng hành tím hay là củ hành tây cũng được, mà Diễm thấy hành tím thì nó thơm hơn. Mình xào ở cái lửa lớn nhất làm sao cho mình thấy cái hỗn hợp này nó thiệt là thơm. Và lúc mình đảo mình thấy nhẹ tay đó, và cái bơ nó trong ra là cái phần hành tỏi này nó đạt. Thì lúc này mình cho vào 200ml sữa tươi nha, cũng là sữa tươi không đường. Mình khuấy nhẹ và mình nấu cho cái phần sữa này nó sôi lên vậy là mình đã xong cái phần sốt này, giúp cho cái pate của mình nó rất là ngon. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cho vào 80g bánh mì nào cũng được mình cắt cho nó thiệt là nhỏ thì mình khuấy nó mau thấm hơn. Mình khuấy ra cho đều mình thấy nó được một cái hỗn hợp sệt như vậy. Nếu mà mình thấy nó đặc quá thì mình cứ cho thêm tí xíu sữa vào. Gan heo sau khi mà ngâm được 1 tiếng thì Diễm xả lại nước lạnh cho thiệt là sạch. Bây giờ mình mang mình trần sơ cái phần gan này cho nó thơm. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào khoảng 500ml nước, 30g gừng, mình gọt vỏ cho sạch. Mình nấu cho cái phần nước này nó sôi lên. Khi mà nó sôi thì mình cho liền vào 50ml rượu trắng nha. Đợi nước sôi bùng lại thì mình cho gan vào, mình đảo thiệt là nhanh tay, chắc Diễm nghĩ khoảng cỡ chừng 5 cho tới 10 giây thì mình nhắc khỏi bếp. Mình thấy cái gan nó tái là mình nhắc ra được. Thì nhắc khỏi bếp rồi mình đổ ra cái rây, mình xả cái nước lại cho sạch nha. Đây là gan mà Diễm đã trần sơ, nó không phải thiệt là chín, mình chỉ trần sơ bên ngoài thôi. Bây giờ mình đi xay thịt thì Diễm dùng cái lưỡi dao bằng sắt này nè. Cái lượng thịt này nó cũng không có nhiều vì vậy Diễm xay một lượt luôn. Nếu mà cái cối của mình nó nhỏ hơn thì mình nên chia nhỏ. Mình xay làm sao cho thịt nó thiệt là nhuyễn mình nhìn vào mình thấy là nó chuyển sang màu hồng luôn. Để Diễm quay gần. Đó, nó như vậy. Và nó hồng lên như vậy thì rất là ngon. Múc thịt ra mình cho tiếp bánh mì cái hỗn hợp bánh mì với sữa vào.
Tiếp theo là phần da heo đã luộc. Và gan đã trần sơ Diễm cũng cho vào luôn. Thì như Diễm nói, tùy cái cối máy của mình lớn hay nhỏ mình nên chia ra ha. Diễm xay như vậy thì Diễm thấy nó vừa đủ. Mình xay cho nó thiệt là nhuyễn luôn nha. Thì lúc mà mình xay xong có thể mình nhìn vào nó vẫn còn lợn cợn, nhưng mà quan trọng là cái nó phải nhuyễn và nó chuyển sang cái màu hồng nhạt như vậy nè là đạt. Diễm cho vào 2 cái lòng đỏ trứng gà giúp cho cái gan của mình nó bùi và nó thơm hơn. 2 muỗng cà phê đường thì Diễm cân được 8 gram. 3 muỗng cà phê muối thì Diễm cân được 12 gram. Cái này Diễm dùng muối hồng Himalaya. 2 muỗng cà phê bột niêm gà là cân được 8 gram. Mình cho tiêu ha, thì mình cho nhiều nhiều thì cái pate mình nó mới ngon, thì Diễm cho 2 muỗng cà phê. Mình cho cái phần rượu và ngũ vị hương vào luôn và mình trộn lên cho thiệt là đều. Mình muốn xay lại thêm một lần nữa cũng được ha, nhưng mà Diễm thấy như vậy cũng là rất là ngon. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách làm chính pate gan bằng cái phương pháp nướng. Thì Diễm có 2 cái khuôn này hình chữ nhật ha. Mình sẽ lót vào cái đế khuôn 2 cái miếng mỡ heo, tùy mình thích nha. Diễm thấy nếu mà mình không có thì mình không lót cũng được. Hỗn hợp pate khi làm xong thì được hơn 1,2 kg, thì Diễm chia ra mỗi khuôn khoảng 600 gram. Mình dùng giấy nhôm mình bọc cho kín lại ha. Và mình sẽ đi làm nóng lò nướng. Thì mình làm nóng lò 2 lửa trên và dưới, và mình không có bật quạt. Nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F. Mình cho 2 cái khuôn pate vào một cái khuôn lớn hơn, và mình cho nước ở nhiệt độ phòng vào làm sao cho nó ngập hơn khoảng nửa khuôn là được. Rồi mình cho vào lò mình nướng. Thì nướng mình sẽ nướng trong vòng 2 tiếng ha. Mình cũng có thể hấp. Nếu hấp thì mình bắt nước lên cho sôi. Mình cho cái khuôn pate vào mình hấp trong vòng 3 tiếng nha. Thời gian hấp nó sẽ lâu hơn. Sau 2 tiếng thì Diễm lấy ra. Rất là thơm luôn. Và lúc mình thấy cái lớp mỡ và bơ nó sẽ tách ra. Mình dầm cái pate ra như vậy nè, mềm lắm. Và Diễm thấy ngon nhất là mình ăn lúc này nè. Cái này là ăn giống như là pate gan kiểu theo của miền Bắc ha. Còn nếu mà mình thích ăn theo cái dạng một khối như kiểu miền Nam thì mình sẽ tán ra hết cho nó đều, cho nó thấm lại cái lớp mỡ và bơ mình cất vào trong tủ lạnh qua đêm thì hôm sau pate nó sẽ đông lại thành khối. Pate này sau khi mà mình để ở trong tủ lạnh thì lúc mà mình lấy ra mình nên lấy cái dao mỏng hoặc cái gì mình khơi xung quanh cái thành nó ra hết. Sau đó mình sẽ dỗ nhẹ cái khuôn lên cái mặt phẳng và mình lắc nó như vậy thì lúc mà mình lấy ra mới dễ dàng. Thì theo như Diễm thích Diễm thích ăn cái pate theo kiểu của miền Bắc hơn, tại vì nó rất là thơm. Để qua tủ lạnh thì nó sẽ dẻo hơn ha. Nhưng mà cái mỡ đó thì ăn lạnh thì Diễm lại thấy không có ngon bằng. Cái này là tùy mình thích nha. Pate này thì Diễm nêm không phải là thiệt đậm đà, tại vì nếu mà mình ăn theo kiểu như bánh mì que Hải Phòng thì mình sẽ cho nhiều và mình cho thêm tương ớt. Còn ăn theo kiểu bánh mì bình thường mình cũng ăn chung với thịt rồi có thêm nước sốt nữa đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được pate thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.